chào Linh, xin chào các bạn. Welcome you all to the session today. Welcome, chào đón các bạn đến chương trình chiều ngày hôm nay. The topic that we have chosen for you is how to heal the childhood trauma. Chủ đề ngày hôm nay là làm như thế nào để chữa lành những cái vết thương lòng, những nỗi đau thời thơ ấu. And how to renew our self. Và làm như thế nào để làm mới chính mình sau những cái vết thương lòng đó. 80% of our present problems, the roots are there in the childhood. 80% vấn đề của chúng ta ngày hôm nay đến từ cái nguyên nhân cốt lõi là từ thời thơ ấu. If you right now look at your life, you find that there are certain areas in your life where you are facing certain difficulties. Hãy nhìn lại, nếu như mà bạn cảm thấy một cái giai đoạn nào đó trong cuộc đời của mình bạn đã gặp khó khăn, Health issues, có vấn đề về sức khỏe chẳng hạn, relationship problems, vấn đề về mối quan hệ, khó khăn trong các mối quan hệ, and emotional issues, và bạn gặp anger, khó khăn trong cái cảm xúc của mình, ví dụ như là giận dữ, sadness, buồn, nỗi fear. buồn, sợ hãi. And you also see certain repetitive patterns happening in your life. Và bạn đã nhìn thấy những cái vấn đề đó, những cái khó khăn đó của mình, nó lặp đi lặp lại giống như là một cái mô thức. Right now, I ask all of you, dear friends, Ngay bây just giờ tôi xin mời các bạn thân be mến, present here. Just be present. hãy hiện diện ở đây, hãy hiện diện ở đây ngay bây giờ. And I'd like you to notice your breath, notice your body. Tôi mời các bạn hãy quan sát, hãy chú ý đến hơi thở đi vào và hơi thở đi ra của mình. Hãy quan sát hơi thở của mình. And how are you feeling right now in Bây your giờ body? bạn cảm thấy như thế nào trong cơ thể của mình? How much present are you in this moment? Bạn đang hiện diện ở đây, nhưng mà bao nhiêu % bạn đang hiện diện ở đây? Hãy tự hỏi bản thân mình. Are you fully present in this moment? Bạn có đang hiện diện 100% vào giờ phút này ở đây hay không? Or you find only 80% is present here, 20% somewhere else? Hoặc là bạn đang cảm nhận, quan sát thấy rằng 80% bạn đang hiện diện ở đây và 20% bạn đang ở đâu đó ngoài kia. Our mind constantly it wanders to so many places. It goes away. We are not Tâm present trí in a của chúng moment. ta ở đâu đó ngoài kia, không có hiện diện ở đây, ở một chỗ nào đó nó đang lang thang ở ngoài kia. Hãy quan sát và nhận thấy điều này ngay bây giờ. Right now, ask yourself, just looking at your own self. Và You may ngay bây close giờ your eyes. bạn có thể nhắm mắt lại và hỏi chính bản thân mình. Hãy tự hỏi mình, hãy nhắm mắt lại đi nào. Just try to feel yourself, try to be in this moment. Hãy cố gắng cảm nhận bản thân mình bây giờ ở đây. Bạn đang cảm thấy như thế nào? How much presence you can find right now. Ngay bây giờ, vào thời điểm này, bạn đang hiện diện như thế nào? Bao nhiêu % bạn cảm thấy rằng bạn đang hiện diện, hiện hữu ở đây? From 0 to 100%, how much presence do you feel now? Từ 0 cho đến 100, hãy đánh giá, hãy tự đánh giá mình. Bạn đang hiện hữu bao nhiêu? Cái con số nào mà bạn đang hiện hữu? 0 là rất thấp và 100 là rất cao. Yes, many of you, you're 100%. Có rất là nhiều bạn ở đây trả lời là 100%, thật là tuyệt vời. It's good news. Tin tốt lành đó nha.
Congratulations to all of you, some of you who are 100% present. Chúc mừng những bạn nào đã 100% hiện diện ngay bây giờ và ở đây. And particularly when we are in a group, meditation group, or we are learning together, that time generally we have 100% presence. Và rất là đặc biệt nếu như mà chúng ta cùng học với nhau trong một nhóm, dù là bạn đang ở bất kỳ nơi nào trên thế giới, chỉ cần bạn hiện diện, hiện hữu ở đây và bây giờ trên màn hình Zoom này, hoặc là ở ngay tại nhà, ngay công ty, bạn với cái năng lượng nhóm này, bạn đang hiện hữu 100%. Notice even other situations when you are actually in a different kind of environment. Notice how much presence you have at the time. Hãy chú ý cái điều này khi mà bạn đang ở một cái nơi nào đó, một cái việc gì đó bạn đang làm. Hãy quan sát xem bạn đã và đang hiện hữu bao nhiêu % so với giờ phút này. Mostly changes. Hầu hết là nó sẽ thay đổi. In spiritual groups, generally, we are so tuned, aligned. That's why our presence is mostly 100%. Trong những nhóm thực hành, học tập để phát triển tâm linh, hầu hết là chúng ta kết nối với nhau, chúng ta hòa hợp năng lượng với nhau. Take for example, you're facing a stressful situation. Ví dụ như là bạn đang đối mặt với một cái tình huống rất là căng thẳng. Maybe it is a financial stress. Ví dụ như là căng thẳng về tài chính chẳng hạn. And definitely at that time our presence is diminished. We are going to be not fully present. Only a part of us will be present because it is too traumatic to deal with. Our mind will be distracted. Và trong cái tình huống tài chính khó khăn đó, dĩ nhiên là một cái điều hiển nhiên sẽ xảy ra là tâm trí của bạn nó sẽ thu nhỏ lại, nó sẽ không có hiện diện hiện hữu 100%, nó sẽ bị ở đâu đó, bởi vì những cái áp lực, những cái khó khăn, những cái luồng suy nghĩ nó luôn luôn nó quay trở về, nó đến và nó đi để giải quyết cái khó khăn đó của bạn, nó tìm ra cái giải pháp, cứ cố gắng nó tìm, cho nên là tâm trí bạn sẽ ở đâu đó nó chạy vòng vòng. Most of the times it has roots in our childhood. Hầu hết là những cái nguyên nhân gốc rễ nó đến từ thời thơ ấu. The quality of your presence. Cái chất lượng mà bạn hiện hữu. The quality of your thoughts in your mind. Cái chất lượng của suy nghĩ trong tâm trí của bạn. What kind of emotions you are experiencing in your life? Cái dạng cảm xúc nào, cái loại cảm xúc nào mà bạn đã trải nghiệm trong cuộc đời của mình? What kind of behaviors do you have in different situations? Những cái dạng hành vi nào, những cái cách ứng xử nào, cái cách cư xử nào mà bạn đã sử dụng trong cái cuộc đời của mình đối với những cái tình huống khác nhau? What kind of words you are using when you are dealing with different people? Những cái lời nói nào mà bạn nói để mà giải quyết những cái tình huống và với nhiều người ở những cái tình huống khác nhau? All this is connected with our childhood. Những cái điều này nó đều kết nối, liên quan đến thời thơ ấu của chúng ta. We still carry so much of emotional energies of our childhood. Chúng ta bây giờ vẫn còn đang mang theo những cái năng lượng thời thơ ấu của mình. We still carry a hidden pain which is hiding inside us, which is coming from the childhood. Chúng ta hiện nay vẫn còn đang mang theo những cái gánh nặng cảm xúc mà mình vẫn còn đã có, và bây giờ mình vẫn còn mang nó theo từ cái thời thơ ấu cho đến bây giờ. That's why we are not fully present in the moment. Đó là lý do tại sao mà chúng ta không hiện hữu ở đây và bây giờ. Because we formed so many defense mechanisms, defense protections around us. Bởi vì chúng ta đã tạo lập nên một cái cơ chế tự bảo vệ mình, một cái cơ chế
để bảo vệ mình trước những cái khó khăn, những cái nỗi đau khổ từ thời thơ ấu. So when a stressful situation is happening in front of us, Cho nên immediately, yeah, khi mà có một cái tình huống, một khó khăn xảy ra trước mặt chúng ta, ngay lập tức we try to freeze in that moment. Most of the times we are frozen. Oh, it's stressful, and how do I deal with this? And we become so numb in that moment. và ngay lập tức bạn cảm thấy căng thẳng, đông cứng lại và cảm thấy không thể làm gì được nữa, giống như bị đông đá lại, đóng băng. It's a defense mechanism. In that moment, we try to not feel the stress of the situation. Đó là cái cơ chế tự bảo vệ bản thân mình. Lúc đó bạn muốn là tôi không muốn đối diện đến với cái tình huống đó nữa. Or some of us, we try to run away from that place. We make ourselves busy, we distract ourselves, we go into some place. Và để né tránh cái điều đó, một vài người trong chúng ta sẽ ẩn mặt hoặc là ẩn giấu, hoặc đi đâu đó né tránh cái tình huống khó khăn mà mình cần phải đối diện đó. And a third category of people, we become very, very angry at the situation. Và Whenever stress occurs, we become so angry. Và cái dạng người thứ ba là khi mà cái tình huống khó khăn đó xuất hiện, chúng ta sẽ cảm thấy rất là giận dữ, cảm thấy rất là bực mình, căng thẳng. Right now, I ask you again to just scan yourself how much percentage of presence you are having right now. Và bây giờ các bạn yêu quý, tôi mời các bạn một lần nữa hãy quan sát từ đầu cho đến chân của mình. Bao nhiêu phần trăm trong các bạn nghĩ là mình đang hiện hữu ở đây và bây giờ? Just take a moment. Hãy nhắm mắt lại và hãy dành cho mình một vài phút. Are you? Yeah, somebody has written in the chat box 50%. Có một vài người trả lời là 50%. That's good because tốt mà. you are able to diagnose it, you are able to notice it. Tốt Some they 100%. That's very good Nếu mà also. bạn đã biết được mình đã có 50% là điều rất tốt, vì bạn đã quan sát được chính mình, bạn đã bắt top được chính mình. Một vài người nói là 100%, thật tuyệt vời, chúc mừng. So friends, right now if you put the gallery view and try to look at all of friends there with 100% presence, try to scan, try to look at all the friends. Và bây giờ hãy cố gắng hãy nhìn tất cả các bạn, những người bạn đang có mặt ở trên màn hình, những người bạn đang hiện hữu ở đây với mình, và hãy nhìn thấy rằng các bạn ấy đang hiện hữu ở đây cùng với chúng ta 100%. Because most of you can have it, you can access it, just look at the faces of all of friends here in the gallery view. Hãy nhìn vào màn hình của các bạn. Nếu các bạn đang ở nhà, hãy nhìn và quan sát, quét qua một lượt gương mặt của những người bạn đang học bài học này của mình ngày hôm nay. Hãy nghĩ rằng những người bạn của mình đang hiện hữu ở đây 100%. Pay total attention to all the friends. Hãy hoàn toàn chú ý 100% về những người bạn của mình đi nào. It's interesting to see. Thật là thú vị khi mà nhìn thấy. When we are fully present, we can look at all our friends fully. Khi mà bạn hoàn toàn hiện hữu, bạn sẽ nhìn thấy những người bạn của mình đang hiện diện ở đây rất là sống động, rất là đầy đủ. Bạn cảm thấy rất là đủ đầy á. Make yourself be seen by your friends also. Và hãy làm cho mình được nhìn thấy bởi những người bạn của mình. Hãy mở camera lên để những người bạn khác cũng có thể nhìn thấy gương mặt xinh tươi của các anh chị ngay bây giờ.
And when you are in your home, you are with your family members, you can also do this, fully being present there 100% and looking at them, paying attention to them, giving all your presence as a gift to them. Còn nếu như các anh chị bây giờ đang ở nhà thì hãy quan sát, nhìn những thành viên trong gia đình của mình, hãy quan sát họ và cho họ 100% sự hiện hữu, sự hiện diện của các bạn ở đây và ngay bây giờ. Hãy quan sát, hãy tặng cho họ một món quà, đó là sự hiện diện của các anh chị ngay bây giờ 100%. We feel a sense of beautiful connection with all the friends. Chúng ta cảm thấy một cái sự kết nối tuyệt vời, một cái sự kết nối đủ đầy với những người bạn của mình ở đây, 303 người bạn trên Zoom và các anh chị học viên đang ở ngay tại Học viện Thành công Zehero. Chúng ta đã cảm thấy rất là nhiều sự đủ đầy và tình yêu thương ở đây và bây giờ cùng với Thầy. When we are connected, we feel joy. Khi mà chúng ta kết nối, chúng ta cảm thấy vui. When we are isolated and alienated, we feel depressed, sad. Khi mà chúng ta ở một mình, khi mà chúng ta tự cô lập mình, chúng ta sẽ cảm thấy rất là buồn, rất là chán, cảm thấy cô đơn. So friends, now we need to go to our childhood to look at where did we lose our attention. A lot of our energy is captivated in our childhood memories. Và bây giờ các bạn thân mến, tôi mời các bạn quay trở về cái thời thơ ấu của mình để tìm ra cái nguyên nhân vì đâu mà các bạn đã mất cái năng lượng này, mất cái sự hiện hữu này. Because whenever a trauma occurs, a painful memory happens to a child, bởi vì bất cứ khi nào mà một cái nỗi đau, một cái sang chấn nó xuất hiện cho một đứa trẻ hoặc là cái thời thơ ấu của chính các anh chị, there is an emotional reaction the child goes through. thì sẽ có một cái phản ứng lại, một cái phản ứng về cảm xúc, phản ứng lại cái hành động, cái hành vi hoặc cái tình huống đó của đứa trẻ hoặc là của các anh chị khi các anh chị ở thời thơ ấu của mình. In that moment, the child, in order to survive, tries to form protections. Và cái khoảnh khắc đó, đứa trẻ bên trong của các anh chị sẽ tạo ra một cái vỏ bọc để bảo vệ chính mình. And a piece of that soul of that child will be lost. Và một cái mảnh linh hồn của đứa trẻ đó nó sẽ bị mất, bị phân mảnh cái linh hồn. Most of the times, we were born with joy and peace and love, all of us. Hầu hết tất cả chúng ta, khi chúng ta được sinh ra với tình yêu thương, với rất nhiều niềm vui và rất là nhiều sự bình an và hạnh phúc trong cuộc đời của mình khi mà các anh chị được sinh ra. We have experienced freedom when we were born as a child. Chúng ta đã được trải nghiệm cái sự tự do khi mà mình là một đứa trẻ lúc mới được sinh ra. We came into this world with so much of trust towards life. Chúng ta đến với thế giới này với rất là nhiều cái niềm tin vào cuộc đời này, niềm tin vào sự sống này. Right now, if you ask yourself how much trust I have towards life, Ngay bây giờ hãy hỏi chính mình đi các anh chị, bao nhiêu cái niềm tin, bao nhiêu phần trăm niềm tin mà các anh chị đang có cho cuộc đời của mình ngay bây giờ. do I feel safe in this world? Các anh chị có cảm thấy an toàn trong cái thế giới này hay không? Do you feel that you are loved? Các bạn có cảm thấy rằng các bạn được yêu thương? Do you feel joy? Các bạn có cảm thấy là mình có lúc nào cũng tràn đầy niềm vui? Are you experiencing peace?
Và các bạn có trải nghiệm cái sự bình an, hạnh phúc hay không? Most of the times, we are not experiencing our full of joy, full joy and full love, full peace. Only a part of it, a little portion of peace we feel, little portion of love we feel, only with certain people. But otherwise, we missed everything in the childhood. Hầu hết là chúng ta sẽ cảm nhận được chút chút vui vui, một chút chút là được yêu thương và một chút chút là bình an, nhưng mà nó không phải là một cái cảm nhận trọn vẹn của 4 khía cạnh mà như thầy đã nói, đó là niềm vui này, tình yêu, bình an và hạnh phúc. Nếu như mà các anh chị đang cảm thấy mình đang thiếu, không được cảm nhận cuộc đời, cuộc sống của mình đang trọn vẹn với những cái điều đó, thì một phần nào đó trong chúng ta, cái thời thơ ấu đã bị đánh mất. And right now, I ask you one question. Và bây giờ thầy muốn hỏi các bạn yêu quý một câu hỏi. Write down, if you have a paper and pen, Hãy ghi xuống đi nếu như bạn có một tờ giấy và cây viết. 3 feelings that you have felt as a child. Ba cảm xúc mà bạn đã cảm nhận khi mà bạn còn nhỏ. Hãy ghi xuống đi 3 cảm xúc mà bạn đã cảm nhận khi bạn còn nhỏ. If Zero team members can write it in Vietnamese language in the chat box, it will help everyone. 3 things, list 3 things. Yes, Dr. Newton, the technical team there, they are typing Wow. sentence. So I speak and one person will typing. Okay. Yes. Thank you. Hãy ghi ra đi các anh chị 3 cái cảm nhận về cảm xúc mà các anh chị đã nhận thấy mình có thời thơ ấu. Và có anh chị nào muốn trả lời không ạ? If you don't have pen and paper, you can write it in your mind. Nếu như mà bạn không có giấy và bút thì có thể ghi nó ở trong cái tâm trí của mình. Chỉ có 3 điều thôi. 3 emotions, right, Dr. Newton? 3 emotions. Dạ, 3 cái cảm xúc. Oh yes, Dr. Newton here, the answer. I feel lonely. I don't have support, and I feel very, lonely. Not connected with the family. I don't feel respect. Not safe. I don't feel love. Somebody, I don't feel love. That. I think it's okay now. It's Yes. Yeah, it's okay now. Okay, that's good, friends. That's very good. You're all doing well, because it's important to become aware what kind of things we are holding inside our own selves. Rất tốt khi mà các anh chị đã viết ra thì chúng ta đã quan sát và nhận biết được rằng cái gì, cái điều gì, cái cảm xúc gì mà chúng ta còn đang lưu giữ ở trong tâm trí của mình, ở trong cái bản thể, cái con người này của mình. And also now I give you the second question to you. Và bây giờ thầy có câu hỏi thứ hai dành cho các anh chị. 3 things that you are ashamed of as a child. 3 điều mà các anh chị cảm thấy xấu hổ khi mình còn nhỏ. Because the shame is also a common experience for many children. We feel unhealthy shame because of situations, because of tough memory, hard memories. Bởi vì những cái ký ức khi mà khó khăn, những cái ký ức đau buồn khi còn nhỏ, thì một trong những cái ký ức đó nó thường gắn liền với lại cái cảm xúc và cái cảm thấy xấu hổ. Hãy ghi ra 3 cái điều làm cho các anh chị đã cảm thấy bị xấu hổ khi mình còn nhỏ. Maybe it is the trauma that you have experienced at home which made you feel very ashamed. Có lẽ là có thể ghi xuống một cái sang chấn nào đó
khi mình còn nhỏ, lúc mà mình ở nhà đó, cái điều gì nó đã xảy ra làm cho mình cảm thấy xấu hổ? Or it may be something that you have experienced in the school, Hoặc là một cái gì đó mà bạn đã trải nghiệm ở trường khi mà bạn còn nhỏ, thời thơ ấu, nó làm cho mình cảm thấy xấu hổ. Yes, Dr. Newton, one person say, I go to school and my grade is low, so I feel ashamed about that. yes, that's also most of the times it happens. Yes. And the answer here, my teacher say I'm not good, or my parents say compare myself and other. Yes, comparing. Yeah. So most of the times, because of the childhood situations, we carry the shame energy, shame we carry into the adulthood. Hầu hết là chúng ta đã vô tình mang theo cái năng lượng xấu hổ đó từ thời thơ ấu cho đến bây giờ, cho đến khi mình trưởng thành. Now, I ask you the third question. Bây giờ thầy sẽ hỏi các anh chị câu hỏi thứ ba. What things happened to your childhood? Điều gì đã xảy ra? Happened in childhood family of origin, for which you are still harboring anger and resentment. Cái điều gì đã xảy ra khi mà các anh chị còn nhỏ và cái thời thơ ấu của mình, mà ngay cho đến bây giờ các anh chị vẫn còn cảm thấy giận dữ và oán hận. Điều gì đã xảy ra trong cái thời thơ ấu của mình làm cho các anh chị vẫn còn có cái cảm xúc đó cho đến bây giờ? Here there's the answer. My parents beat me as a child. Yes, that's common, very commonly when the child is scolded, when a child is hit with a stick and with the hands, the abuse, any kind of physical abuse. Đó là một cái điều thường xảy ra với hầu hết các trẻ nhỏ ở trái đất này, là sẽ bị đánh bằng cây hoặc là bằng tay. Đó là một cái việc mà bị lạm dụng về thể xác, về cơ thể vật lý. The child carries the trauma, the pain. Đứa trẻ bên trong cảm thấy rất là đau, rất là giận dữ, rất là oán tức. Certain traumas are too much to handle for a child. Có một vài cái niềm đau khổ nó quá sức chịu đựng của một đứa nhỏ. Like sexual abuse, ví dụ như là bị lạm dụng tình dục chẳng hạn. And or else it is the abuse, too much of abuse, like a domestic violence, hitting the child. Cái việc mà bị đánh đập quá nhiều ở trong gia đình, bị đánh đập bởi những người thân trong gia đình. Blaming the child, judging the child, comparing the child. So sánh con trẻ và hay la mắng con nhỏ ở nhà. In all these situations, the child actually tries to move away. A part of our inner child goes away from us. Và ở trong các tình huống mà thầy đã vừa kể, hầu hết là một phần cái mảnh năng lượng hoặc một cái mảnh linh hồn của đứa trẻ bên trong, nó sẽ đi một cái nơi khác, nó không có muốn ở đây nữa. The inner child energy will not be there in us. It is gone to somewhere else. Cái năng lượng của đứa trẻ bên trong bây giờ nó không còn hoàn toàn 100% ở đây với chúng ta nữa, mà nó sẽ đi trốn, đi chạy, đi về một nơi xa. After that trauma, the same happiness you cannot feel. The happiness is gone. The peace is gone. The love is gone. The freedom is gone. Respect is gone. Và đồng thời với điều đó, những cái cảm xúc như là hạnh phúc, vui sướng, được yêu thương, được vui chơi, sự bình an cũng đi cùng với cái năng lượng đó luôn, cũng đi cùng với cái thời điểm đó luôn. So these childhood traumas have a serious and severe consequence on our adult life. Cho nên những cái sang chấn
mà chúng ta đã trải qua, đã chịu đựng thời thơ ấu, nó rất là nghiêm trọng, có ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái cuộc sống hiện tại của chúng ta ngay bây giờ. Right now, whatever that you have written in a paper, you can fold it and you can make it like a ball, like a roll it. You can just crush it and Và keep ngay it bây in giờ your hand. với những cái tờ giấy, với cái tờ giấy mà các anh chị đã ghi ra những cái câu hỏi nãy giờ của thầy đó, hãy vò nó lại, hãy nắm nó lại, hãy vò cái tờ giấy đó lại, vò nó lại như vậy và để nó trong lòng bàn tay như vậy. Đấy. Okay, this is what you have experienced in your childhood. Đây là những gì mà các anh chị đã trải qua, đã trải nghiệm trong cái thời thơ ấu của mình. Toàn là những cái cảm xúc tiêu cực và xấu thôi. You know, all the memories that you have already written in this, some of the các anh chị đã memories. ghi ở trong này, những cái ký ức tiêu cực mình đã ghi ở trong này. And because of what happened in the childhood, a part of you has gone away. The inner child has gone away from you. Và bởi vì những cái điều này nó đã xảy ra trong cái thời thơ ấu của mình, một phần năng lượng tốt đẹp, tốt tươi của đứa trẻ bên trong nó đã đi mất. Một phần. And the inner child has the ability to smile, ability to sing and be creative, and we lost all those things. Và đứa trẻ bên trong của các bạn có những cái tài năng, có những cái khả năng, ví dụ như hát, cười, múa, ca, nó cũng đã biến mất khỏi cuộc đời của các bạn luôn, cùng với những cái ký ức này. So what we are going to do is we are going to now retrieve our inner child. Và những gì mà chúng ta cần phải làm bây giờ là chúng ta hãy triệu hồi lại, hãy truy xuất lại những cái mảnh vỡ linh hồn của mình, những cái phân mảnh linh hồn mà hồi nãy nó đã rời khỏi cơ thể của chúng ta, rời khỏi cái linh hồn này khi mà chúng ta vừa sinh ra, nó bị đau đớn, nó bị khổ sở và nó đã rời khỏi nơi đây. Bây giờ mình hãy triệu hồi nó lại. And most of the times we can see that we were missing something in our life. Và hầu hết trong cuộc đời thì chúng ta với trái tim của mình sẽ cảm nhận được là mình đang thiếu một cái gì đó, thiếu một cái gì đó mình cảm nhận được, nhưng mà mình cũng không biết chắc nó là cái gì. We are missing our inner child. Chúng ta đã thiếu mất đứa trẻ bên trong của chính mình. When you retrieve your inner child, you find the trust coming back to you, that you will be able to trust. Khi mà bạn triệu hồi được đứa trẻ bên trong của mình quay về với mình, khi mà bạn triệu hồi được cái phân mảnh linh hồn đó với mình, bạn sẽ đồng thời tìm lại được niềm tin với chính mình. You'll be able to be happy again. Bạn có thể vui một lần nữa, cảm thấy rất là vui, có thể tận hưởng niềm vui cuộc sống này. You'll be able to sing and dance. Bạn có thể hát và múa ca như là một đứa trẻ. So when the inner child comes back, so much of energy comes back to us. Và khi mà đứa trẻ bên trong quay trở lại với bạn, có rất là nhiều cái nguồn năng lượng tốt lành, rất nhiều cái tài năng mà bạn sinh ra, bẩm sinh là đã có, nó sẽ quay trở lại cùng với bạn. So you find there is a beautiful change, shift happens when the inner child is coming back to you. Và bạn sẽ cảm nhận, bạn sẽ nhìn thấy là rất là nhiều cái sự thay đổi khi mà đứa trẻ bên trong được quay về với chính bạn. Otherwise, we find there is some emptiness, void in our life. Nếu mà không thì bạn sẽ cảm thấy sao mà nó buồn chán quá, mà sao mà nó trống rỗng quá, mà nó chán, thiệt là chán trong cuộc đời của này. Sometimes we feel depressed. Thỉnh thoảng thì bạn cũng cảm thấy là nó căng thẳng, trầm cảm á. Trầm cảm là một cái dạng mà bị phân mảnh linh hồn, inner child đi đâu đó rồi, lang thang nơi nào đó, không còn ở với mình.
Sometimes we have many problems with our immune system also when the inner child is not there, and we do get many infections. Và các bạn biết không, nếu như mà chúng ta đang có vấn đề về sức khỏe ở cơ thể vật lý này, vấn đề về immune system là hệ miễn dịch đó, thì khi mà hệ miễn dịch của mình nó đi xuống, nó không tốt á, là do inner child của mình nó đã đi chơi rồi, nó không ở đây với mình nữa, cho mình cảm thấy thiếu năng lượng. Because when we are sad, our cells in the body, they secrete some kind of poisonous chemicals. Bởi vì khi mà chúng ta cảm thấy buồn, những cái tế bào ở trên cơ thể của mình nè, nó tạo ra một cái chất độc, một cái loại hóa chất, một cái loại chất độc không tốt cho mình. Because of that sadness that we are carrying in us, because the absence of the inner child, bởi vì sự thiếu vắng của đứa trẻ bên trong, và bởi vì chúng ta đang mang theo cái nỗi buồn đó, our body will be secreting all these poisonous molecules, stressful hormones, cho nên cái cơ thể của mình nó bắt đầu nó tạo ra những cái loại độc tố, tự nó tạo ra thôi, which will deplete our immune system. và cái độc tố đó nó làm giảm cái hệ miễn dịch của mình, nó làm nó đi xuống. And also sometimes some of us we feel memory loss. We don't remember. Và thỉnh thoảng thì mình có một vài cái trải nghiệm như là mình hay quên cái này, hay quên cái kia, mình không có thường nhớ nhiều như khi xưa nữa. And you when you try to remember also you can't. Sometimes we forget quickly so many things. Và thỉnh thoảng thì bạn cố gắng nhớ nhưng mà cũng không nhớ được. Bạn quên rất nhanh. Because when our inner child is not there with us, we have a memory loss. Và đó chính là bởi vì khi mà đứa trẻ bên trong không ở cùng với bạn, khi mà cái năng lượng của đứa trẻ bên trong không ở cùng với bạn, bạn trải nghiệm là một cái triệu chứng, đó là giảm trí nhớ. Many people, because of the hard, tough memories of the childhood, they block the memory. Rất là nhiều người, các bạn có biết không, bởi vì họ có những cái sang chấn rất là khó có thể chịu đựng được á, rất là khó khăn, một cái sang chấn gọi như là quá sức chịu đựng của họ, khi mà họ thời thơ ấu, họ tự hình thành lên cái cơ chế bảo vệ, là họ tự đóng lại cái cảm xúc, đóng lại cái ký ức ngày xưa luôn. They don't remember anything. Họ không có nhớ cái gì hết á. And some of us, because of the inner child not being present, we are more addicted to alcohol, drugs, food, or sex, or gambling. Và một vài người trong chúng ta, bởi vì cái năng lượng đứa trẻ bên trong đã bị thiếu mất, cho nên là chúng ta sẽ nghiện những cái loại như là nghiện tình dục nè, nghiện đánh bài nè, nghiện thuốc lá, nghiện thuốc phiện, nghiện đủ thứ, tất cả là nói chung là những cái loại nghiện mà tiêu cực, thì là một cái dấu hiệu để nhìn thấy rằng đứa trẻ bên trong, cái năng lượng đứa trẻ bên trong của chúng ta đã bị đánh mất, đã mất rồi. So right now, when you really bring your inner child back, ngay bây giờ, nếu như mà bạn thực sự muốn mang đứa trẻ bên trong, năng lượng đứa trẻ bên trong quay trở về với mình, you will have access to all the energies of the inner child. bạn có thể truy cập, bạn có thể chạm vào tất cả những cái năng lượng của đứa trẻ bên trong mà bạn đã có từ khi sinh ra. Certain emotions we feel when inner child comes back. Một vài cái cảm xúc mà bạn sẽ cảm thấy khi mà đứa trẻ bên trong của bạn quay trở về. Because we feel very vulnerable, we feel like crying. Bạn có thể là sẽ cảm thấy mong manh dễ vỡ, bạn sẽ cảm thấy buồn và bạn sẽ khóc. For a moment you feel fear, also fear of the inner child. Và có đôi khi bạn sẽ cảm thấy sợ. Khi mà đứa trẻ bên trong của bạn trở về, bạn sẽ cảm thấy sợ hãi.
But it's okay to feel those emotions. Nhưng mà bạn biết không, nó cũng ổn thôi mà, nếu như mà bạn cảm thấy được những cái cảm xúc này, nếu mà bạn cảm nhận được những cái cảm xúc tiêu cực này, nó cũng ổn thôi. Because you are going to hold that inner child and you're going to reparent the inner child. Bởi vì bạn sẽ ôm đứa trẻ bên trong của bạn vào lòng, và bạn bây giờ là một người trưởng thành, bạn có khả năng là phụ huynh của đứa trẻ bên trong của chính mình. Right now, we are going to meditate, dear friends. Các bạn thân mến, ngay bây giờ chúng ta sẽ có một bài thiền định. I would like you to hold this paper roll. Bây giờ thầy muốn các bạn hãy cầm lại cái tờ giấy mà mình đã ghi những cái ký ức tiêu cực, cảm xúc tiêu cực thời thơ ấu. Hãy cầm lấy nó trong tay như vậy. If you want to keep it in front of you, you can keep it on the table or maybe by the side of the chair so that you can also have the awareness that it is there. Nếu mà không cầm thì bạn có thể để trên bàn hoặc là để ở đâu đó gần cái nơi mà bạn đang ngồi, để một cái nơi nào mà bạn cảm thấy cái này nó hiện diện, đang hiện hữu ở đây. Okay, right now make yourselves very very comfortable, friends. Và ngay bây giờ các bạn thân mến, hãy ngồi ở một tư thế mà mình cảm thấy thoải mái nhất. Know that it is safe. Hãy biết rằng bạn đang ở một nơi rất an toàn. Give yourself the permission to go to meet your inner child. Hãy cho phép chính mình đi vào bên trong, tìm và gặp lại đứa trẻ bên trong của chính mình. You may, if you want, sit down comfortably. You may also, if you want to lie down, you can do that. Because some of you are in the homes, you can do that. Nếu như mà bạn cảm thấy thoải mái, bạn có thể ngồi. Nếu bạn muốn, bạn có thể nằm. Bây giờ bạn đang ở nhà mà, đúng không? Hãy ngồi hoặc nằm bất cứ một cái tư thế nào mà bạn cảm thấy thoải mái nhất, và tiếp tục lắng nghe bài thiền này và làm theo những gì thầy sắp chia sẻ, hướng dẫn. Let your body completely relax. Hãy để cho toàn bộ cơ thể của mình hoàn toàn được thư giãn. As you inhale and exhale with awareness, totally relax your body. Hãy hoàn toàn thư giãn, hít vào, thở ra, hoàn toàn thư giãn sâu. Another deep breath you can take. Một hơi thở khác nữa, bạn hãy hít vào, thở ra. And slowly exhale the breath. Và hãy chậm chậm từ từ thở ra đi nào. At this moment, Và bây giờ, I would like you to open your heart center. tôi mời bạn hãy mở cửa trái tim của mình, where you're going to just look for your inner child with this heart. Hãy mở cửa trái tim của mình, nơi mà bạn đang tìm kiếm đứa trẻ bên trong của mình với trái tim. Your heart exactly knows where this inner child is hiding. Trái tim của bạn biết chính xác nơi nào là nơi đứa trẻ bên trong của bạn đang trốn, đang né tránh bạn. Where this inner child has become very fearful, very sad, very lonely, and has gone away from you. Đứa trẻ bên trong của bạn đang trốn ở đâu? Đứa trẻ bên trong đang buồn rầu,
đứa trẻ bên trong đang cảm thấy cô đơn. Đứa trẻ ấy bây giờ đang ở đâu? Right now, I would like you to just visualize, picturize, or Ngay imagine bây giờ tôi mời bạn hãy hình dung tưởng tượng. Tôi mời gọi bạn hãy hình dung tưởng tượng. you are inviting, welcoming an animal friend. Bạn đang mời gọi một người bạn, mà người bạn đó là một cái con vật, một người bạn động vật. It's a power animal. Nó là một cái con vật đầy quyền năng, rất nhiều sức mạnh, một linh thú. It could be a dog, cat, or a cow, or it could be tiger, elephant, could Nó be có thể something là một con else. chó, một con mèo, một con bò, một con ngựa, hoặc là một con voi chẳng hạn. Nhưng mà nó là linh thú của bạn. Or it could be a bird, Nó cũng có thể là một con chim, or else it could be a fish in the ocean. hoặc là linh thú của bạn là một con cá ở trong đại dương. Visualize that animal with you. Hãy hình dung tưởng tượng thấy linh thú, người bạn thân của bạn đang ở đây cùng với bạn. And you can greet that animal. You can say to that animal, thank you for accompanying me to retrieve my inner child. Và bây giờ tôi mời bạn hãy chào đón, hãy nói lời chào đón với người bạn linh thú thiêng liêng của mình rằng: wow, thật là tuyệt vời. Cảm ơn bạn đã đến đây để hỗ trợ tôi tìm và gặp lại, cũng như là đón nhận đứa trẻ bên trong của tôi quay trở về cùng với tôi. Biết ơn bạn và cảm ơn bạn đồng hành cùng với tôi trong chuyến hành trình này. With this communication, with this power animal, animal spirit guide, I'd like you to step into a tunnel. Cùng với người bạn linh thú này, tôi mời bạn hãy đi đến một cái đường hầm. This tunnel takes you to the place where your inner child is lost. Cái đường hầm này, bạn đang đi cùng với linh thú của mình, và cái đường hầm này dẫn bạn đến nơi mà đứa trẻ của bên trong của bạn đã bị mất. Look at the end of the tunnel where there's a bright light. Hãy nhìn vào cuối cái đường hầm, bạn đang nhìn thấy ánh sáng ở cuối đường hầm. It may be a visual experience or it may be a kinesthetic experience, a feeling experience for you. Nó có thể là một cái cảm nhận về cảm xúc, nó có thể là một cái cảm nhận về xúc giác, nó có thể là bất kỳ một cái cảm nhận nào, cảm giác nào mà bạn đang trải nghiệm ngay bây giờ. I would like you to now move towards that light in this tunnel. Và bây giờ tôi mời bạn hãy đi cùng với linh thú của mình, đi đến, tiến dần vào cái ánh sáng ở cuối đường hầm đi nào. Hãy làm điều đó ngay bây giờ. As I count backwards from 10 to 1, go slowly towards the very end of the tunnel. By the count of 1, you can reach to that bright light. Và bây giờ tôi sẽ đếm ngược từ 10 cho đến 1. Và khi mà tôi đếm đến 1 là bạn đã
bước tới cuối đường hầm. Tôi bắt đầu đếm đây. 10. 10. Along with your animal spirit guide, I would like you to move towards the end of the tunnel. Cùng với người bạn linh thú của mình, tôi muốn mời bạn đi chậm chậm trong cái con đường hầm này. You can feel the safety as this animal guide is accompanying you. Bạn cảm nhận sự an toàn khi có người bạn linh thú đồng hành cùng với mình trong chuyến hành trình này. You can journey back in time, all the way back to the childhood. Bạn có thể đi ngược lại đến cái thời thơ ấu của mình. 9. 9. You're going further back in time. Bạn đang đi ngược lại thời gian. Đi ngược lại thời gian. 8. 8. 7. 7. 6. 6. You're saying to yourself that it is safe to meet my inner child. Hãy nói với chính mình, rất là an toàn để gặp lại người bạn nhỏ, đứa trẻ bên trong. Rất an toàn. It is safe to connect to those memories of my inner child. An toàn khi mà kết nối lại với những ký ức thời thơ ấu của mình. Rất an toàn. Hãy bình an, hãy bình tâm. Rất an toàn. 5. 5. You can feel the strength of your animal spirit guide with you. Bạn có thể cảm nhận sức mạnh đang được truyền cho bạn bởi người bạn linh thú đang đồng hành cùng với mình. Trust that you are not alone. Hãy tin tưởng rằng bạn không ở một mình. You have a spirit animal with you. Bạn đang có người bạn linh thú đang đồng hành cùng với mình. 4. 4. 3. 3. Almost reaching to the very end of the tunnel. Gần bước đến điểm cuối của đường hầm rồi. Rất gần. 2. 2. By the count of 1, you will be going into that light. Khi mà tôi đếm đến 1, bạn sẽ bước vào cái điểm sáng ở cuối đường hầm. With that, you will be entering into a place where your inner child is waiting for you. Và cái điểm sáng đó, cái nguồn sáng đó, khi bạn bước vào, bạn biết là đứa trẻ bên trong của bạn đang chờ bạn ở nơi đó. Totally trust the process, trust that it is safe. Hoàn toàn tin tưởng vào quá trình này. Đây là một quy trình rất an toàn. 1. 1. Jump into that light with your power animal. Hãy bước vào nguồn ánh sáng ấy ở cuối đường hầm cùng với người bạn linh thú của mình đi nào. Hãy bước vào. You'll straight away go to that place where your inner child is waiting for you. Bạn bây giờ đang ở nơi mà đứa trẻ bên trong của chính mình đang chờ đợi bạn.
You may find this in a child in a forest. Có lẽ là bạn sẽ tìm thấy đứa trẻ bên trong của mình đang ở trong một khu rừng. The child who is lost in the wilderness. Đứa trẻ bên trong của bạn có thể đang đi lạc ở trong một ngôi làng. Or the child who is inside a dark cave which is hiding. Hoặc là bạn nhìn thấy đứa trẻ bên trong của mình đang ở đằng sau một cái hàng rào, đang né tránh bạn, đang giấu mình ở đằng sau một cái hàng rào. Or the child may be inside your childhood home, Hoặc waiting là for bạn you. có thể nhìn thấy đứa trẻ bên trong của mình đang chờ mình ở trong ngôi nhà thời thơ ấu của chính bạn, đang ở đó chờ đợi bạn. Or you may find your inner child in some other locations. Hoặc là bạn đang nhìn thấy đứa trẻ bên trong của mình ở một vài cái địa điểm nào đó khác. Your power animal will assist you exactly taking you to that place where your inner child is waiting for you. Người bạn linh thú của bạn biết và sẽ hướng dẫn bạn đi đến đúng nơi để tìm thấy và kết nối lại với đứa trẻ bên trong đã bị thất lạc của bạn. Hãy tin vào điều đó. Trust that first impression about the inner child. Hãy tin tưởng vào cái ấn tượng đầu tiên về đứa trẻ bên trong này. What age group this child is appearing to you? Đứa trẻ bên trong của bạn bây giờ khoảng bao nhiêu tuổi? Bạn đã nhìn thấy nó rồi. Khoảng bao nhiêu tuổi? Is your inner child an infant? A toddler? Đứa trẻ bên trong của bạn bây giờ là một em bé đang 1-2 tuổi, đang bắt đầu bi bô tập nói, Or preschool or school age hay child? là đang ở dạng 3-4 tuổi, đang ở mẫu giáo, Or this child is a teenager? hay là đứa trẻ bên trong của bạn bây giờ là ở tuổi dậy thì 13, 14, 11, 15, Or this child is appearing to you like a just few days old, few months old baby. hay là đứa trẻ bên trong mà bạn đang thấy ngay bây giờ nó chỉ có vài ngày tuổi thôi, hoặc nó chỉ có vài tháng tuổi thôi, rất nhỏ. Just look at that child. Hãy nhìn vào đứa bé ấy đi, hãy nhìn đi. Open your heart fully. Hãy mở rộng trái tim của mình. Tell this child I'm coming from the future time. Hãy nói với đứa trẻ rằng anh hoặc chị đến từ tương lai. Tell the child that I'm coming from 18th of October 2020. Hãy nói với đứa trẻ rằng anh hoặc chị đến vào ngày 18 tháng 10 năm 2020. You say to this child, I'm glad to see you. Hãy nói rằng anh hoặc chị rất vui khi được nhìn thấy em. You can express your joy to this child. Hãy thể hiện niềm vui này với đứa trẻ của mình đi nào. Bạn có thể cười. Sense the joy of the child meeting you. Hãy cảm nhận cái cảm xúc, cái niềm vui của đứa trẻ bên trong khi đứa trẻ ấy nhìn thấy bạn. At this moment, hold the child close to your heart. Và ngay bây giờ, hãy ôm đứa trẻ bên trong của bạn vào lòng, vào trái tim của bạn đi nào. Just like how a mother hugs a child, embraces a child. Cái ôm này nó giống như là cái ôm của một người mẹ với rất nhiều tình yêu thương. Một người mẹ có đầy lòng từ bi, yêu thương con của mình. Hãy ôm đứa trẻ bên trong vào lòng đi nào. Just like how a father holds the child close Cái to the ôm này heart. cũng giống như là cái ôm của một người cha
với một đứa con nhỏ đang ôm con nhỏ của mình vào lòng. Tell this child, I have come for you. Hãy nói với con rằng, hãy nói với đứa trẻ bên trong rằng, anh hoặc là chị đến đây vì em. And you can acknowledge the pain of the child. Và bạn có thể công nhận, nhìn thấy nỗi đau của đứa trẻ bên trong của mình. You can say to the child, I can see your sadness. Hãy nói với đứa trẻ rằng, anh hoặc chị nhìn thấy nỗi buồn, niềm đau, nỗi khổ của em. My heart can feel your loneliness. Trái tim của anh hoặc chị có thể cảm nhận sự cô đơn của con, của em. I can feel your fear. Anh hoặc chị có thể cảm nhận nỗi sợ hãi của em. Acknowledge that child, whatever the child is experiencing. Bất cứ cái điều gì mà đứa trẻ bên trong của bạn đang trải nghiệm, đang cảm thấy, hãy công nhận điều đó, hãy nhìn nhận điều đó, hãy nhận biết điều đó. At this moment, let the power animal spirit guide also come there to play with the inner child. Và bây giờ hãy mời người bạn linh thú của bạn đến cùng, và người bạn linh thú này đang chơi cùng đứa trẻ bên trong của bạn theo cái cách mà bạn và người bạn linh thú muốn. The animal is a symbol for equality. Người bạn linh thú này là biểu tượng cho cái phẩm chất, The quality that is lost in the child. cái phẩm chất mà nó đã bị thất lạc của đứa trẻ bên trong. As this animal guide comes close contact with the child receives that quality. Và khi mà người bạn linh thú này chạm vào đứa trẻ bên trong của bạn, thì đứa trẻ bên trong của bạn nhận lấy cái nguồn năng lượng đã bị đánh mất này ngay lập tức. It may be the power that is lost. Có thể là cái sức mạnh đã bị đánh mất chẳng hạn. Maybe it is the trust that is lost. Và cũng có thể là cái niềm tin đã bị thất lạc, đã bị bỏ quên. Happiness, innocence. Ví dụ như sự vô tư hoặc là niềm vui cũng đã bị bỏ quên từ lâu lắm rồi. Or creativity. Hoặc là sự sáng tạo. Or the ability to play. Hoặc là cái khả năng có thể chơi đùa. As this animal spirit guide comes close contact with the child receives this quality. Và hãy nhìn thấy khi mà người bạn linh thú này đến, chạm vào, chơi đùa cùng đứa trẻ bên trong của bạn, thì ngay lập tức đứa trẻ bên trong của bạn nhận lấy cái năng lượng bị đánh mất này ngay lập tức, ngay bây giờ. And the child smiles at you. Và đứa trẻ bên trong bây giờ đang mỉm cười nhìn bạn. You can see that joy in the face of the child. Bạn có thể nhìn thấy niềm vui đang hiện hữu trên gương mặt của đứa trẻ bên trong của mình. At that moment, you are saying to the child, I welcome you. Và bây giờ bạn có thể nói với đứa trẻ bên trong của mình rằng, anh hoặc chị chào đón em. Now onwards, I take care of you. Kể từ bây giờ trở đi, anh hoặc chị sẽ là người chăm sóc cho em. We together can heal, transform, grow.
Cùng với together. nhau, chúng ta có thể được chữa lành. Cùng với nhau, chúng ta có thể được chuyển hóa. Cùng với nhau, chúng ta có thể được phát triển, lớn dần lên, mạnh mẽ hơn. At this moment, you can slowly bring back the child close to your heart. Và bây giờ, hãy từ từ ôm lấy đứa trẻ bên trong của bạn trong hai tay và đưa đứa trẻ bên trong của bạn gần hơn và gần đến, chạm vào trái tim của mình. Let the inner child step inside your heart. Hãy để đứa trẻ bên trong bước vào và ngự trị trong trái tim của bạn ngay bây giờ. As the inner child enters into your heart, you can feel this joy coming back to you. Và khi mà đứa trẻ bên trong bước vào ngự trị trong trái tim của bạn, bạn cảm nhận cơ thể của mình từ đầu đến chân tràn ngập cái niềm vui. You can find certain signs, indications that there is a shift in you. Bạn cũng có thể nhìn thấy một vài dấu hiệu, một vài tín hiệu đang được chuyển hóa, đang được thay đổi bên trong chính mình. Your heart is responding to this. It's beating with the joy. Nhịp đập trái tim của bạn, nó đang rung động theo cái cách mà nó đang rất là vui, rất là hào hứng, đó là phấn khích. You can find your breathing also more deeply. Bạn cũng có thể cảm nhận được hơi thở của mình sâu hơn. And the pleasant sensations flowing through your body. Và một cái cảm giác hoàn toàn thoải mái và thư giãn, cảm thấy rất là ổn, đang tràn ngập cơ thể của bạn từ đầu cho đến chân. At this moment, along with the animal guide, you can step into the tunnel again, slowly start returning back. Và bây giờ, cùng với người bạn linh thú của mình, bạn đang nhìn thấy mình từ từ quay trở lại căn hầm và đi trở về với thời điểm hiện tại, With a very deep connection with your inner child. với một sự kết nối rất là sâu sắc cùng với đứa trẻ bên trong của mình. Bạn cùng với người bạn linh thú đang đi trong đường hầm, quay trở về thời điểm hiện tại. Và dĩ nhiên là cùng với đứa trẻ bên trong. You're just leaving behind the past memories. All the memories of the past, it's gone already. Và bạn đã rời bỏ, bạn đã để lại những cái ký ức đau buồn của quá khứ qua một bên. You're saying to yourself, Bạn hãy nói với chính mình, I leave the past behind. tôi để lại quá khứ sau lưng. I let go of my past. Tôi buông bỏ quá khứ qua một bên. And I'd like you to slowly come back through the tunnel as I count 1 to 5. Come back to this moment. Và tôi sẽ đếm từ 1 cho đến 5 và bạn đang thấy mình đi chậm chậm trong cái con đường hầm đó cùng với người bạn linh thú của mình quay trở về thời điểm hiện tại. 1. You're integrating this experience, all the qualities of the inner child. Bạn đang tích hợp tất cả những cái năng lượng tốt đẹp mà bạn có cùng với người bạn nhỏ inner child của mình.
2, 2. feeling all the positive feelings of this inner child. Hàn gắn lại tất cả những cái cảm xúc của đứa trẻ bên trong. The smile, happiness, Bạn joy, đang cảm thấy nụ cười, niềm vui, love, tình yêu thương, peace. sự bình an. 3, 3. 4, 4. through the tunnel, come back to the place where you have started. Feel your body now. Scan your body. Từ cái đường hầm đó, bây giờ bạn đang đến gần với cái thời điểm của bạn ở đây. Và bây giờ hãy quan sát, hãy scan, hãy quan sát cơ thể của mình từ đầu cho đến chân, hãy cảm nhận và quan sát. You say thank you to the animal guide. Bạn nói lời cảm ơn với người bạn linh thú của mình. And I'd like you to just look at that paper roll, which is representing that painful memories Và you have tôi mời written. bạn hãy nhìn thấy cái tờ giấy mà bạn đã vò lại ở xung quanh bạn, ở cái chỗ mà bạn đang ngồi hoặc đang nằm. Hãy nhìn thấy tờ giấy này. And you can keep it at a distance on the table or in front of you or on the floor. Và bạn để cái tờ giấy này có một cái khoảng cách trên bàn hoặc là trên sàn, để xa ra, để một cái khoảng cách. And you can see that Bạn có thể paper nhìn roll. thấy điều đó, bạn có thể nhìn thấy cái tờ giấy này. And you may stand also. It may help you if you stand and Nếu như mà look at bạn có that. thể đứng lên và bạn nhìn cái tờ giấy này thì nó rất là tốt và nó sẽ hữu ích hơn cho bạn. Whatever is comfortable for you. Bất kể một cái điều gì, ví dụ như bạn đứng hoặc là ngồi, nếu như mà bạn cảm thấy nó thoải mái đối với mình thì bạn hãy cứ làm. Nếu mà bạn có thể đứng được thì càng tốt. And then take 2 steps backwards. Và bạn hãy bước 2 bước lùi lại phía sau. Just a little movement backwards. Một chút ngồi lùi lại phía sau, hoặc là một chút bước lại về phía đằng sau, 2 bước. You can say to that past memories, tough memories, painful memories, it's over. Và bạn nhìn vào cái tờ giấy ghi rất là nhiều ký ức đau buồn của mình và hãy nói: mì đó hả? Chuyện nhỏ, over, game over rồi. Không chơi nữa. Bye bye. I thank you. Tôi cảm ơn bạn. You served me a purpose. You served me. Nói với tờ giấy của mình rằng: tôi cảm ơn bạn, bạn đã đến để phục vụ tôi, bạn có chủ đích của mình. I'm able to be myself now because what I went through in the past. Tôi bây giờ có thể là chính mình bởi vì những điều mà tôi đã trải qua trong quá khứ. I'm able to be a human being. Tôi bây giờ có thể là một con người đúng nghĩa. As you say that, you can now turning your back towards that paper roll, totally moving in the opposite direction. Và bây giờ thì hãy quay lưng lại với cái tờ giấy mà bạn đang để trên sàn hoặc là đang để trên bàn. Hãy quay lưng lại với nó. And then just over the shoulder, look at that paper roll. Say goodbye. I see you. Goodbye. Bye Và bye. hãy nghiêng cái vai của bạn mình và nói là bye bye, tạm biệt nha. Never see you again, never. Không bao giờ muốn gặp lại bạn nữa. Bye bye, hãy biến đi. Never see you again. And at this moment, whenever you are ready, you can come back to your place. Và bây giờ, khi mà bạn sẵn sàng, tôi mời bạn hãy quay trở lại.
fully being present in this moment. Hãy hoàn toàn hiện hữu ở đây và bây giờ. Yes, everyone, come back. It's wonderful, wonderful, friends. Con nhìn thấy And I think if anyone has raised their hands, and we can have one or two sharings, questions, we can Dạ, do bây giờ that. các anh chị nào muốn chia sẻ cái cảm nhận vừa rồi á, đặc biệt là các anh chị học viên đang học offline tại văn phòng công ty Zehero, hãy vui lòng cho một hoặc là hai cái trải nghiệm chia sẻ, em sẽ dịch cho thầy nghe. Hoặc là nếu anh chị có câu hỏi hay gì đó, hãy vui lòng. Các anh chị đang học ở dưới văn phòng ạ. Would you please wait a minute, a few Okay. minutes, Dr. Newton? Okay. Some student in Zehero office, Okay. they will talk now. Sure, sure. Meanwhile, you can say also about this paper roll. They can throw it in the dustbin, or they can burn it, and they can just let it go. Dạ, và cũng trong thời gian chờ đợi các anh chị đặt câu hỏi thì thầy nói là cái tờ giấy mang những cái ký ức đau buồn này, các anh chị có thể đốt nó, hoặc là có thể quăng nó vô thùng rác, bởi vì mình đã bye bye, never see you again rồi. Dạ, các anh chị vui lòng ở dưới lầu cho em biết câu hỏi đi ạ, hoặc là cái trải nghiệm vừa rồi để em dịch cho thầy. Dạ, ok. Cho một hoặc là hai học viên chia sẻ đi ạ. Em xin hỏi với thầy. Các anh chị mạnh dạn chia sẻ đi, bởi vì thầy còn ở lại với chúng ta trong khoảng 5 đến 10 phút nữa. Có đấy ạ. Các anh chị cứ nói đi, em dịch nha. Cái trải nghiệm vừa qua các anh chị cảm thấy như thế nào? Dạ vâng, đúng rồi, em thấy có một chị giơ tay, vui lòng đưa micro đến gần chị ấy hơn giùm em ạ. Nói ngắn gọn nha chị, em sẽ dịch lại cho chị. Biết ơn chị. Vâng, chào chị. Yes, Dr. Newton, I'm Yes. translating now. Yes, please go ahead. Dạ, nói đi chị. Phải unmute cho chị. Chị ai đang cầm cái đó phải unmute ạ. Rồi ok, em nghe đây, chị nói đi, em dịch bây giờ. Hello Dr. Newton, hello everyone. Ngồi xuống nói chú. Dạ. Trải nghiệm vừa rồi của chị như thế nào? Trải nghiệm mà trước hết là em rất là cảm ơn thầy. Thank you very tất cả các much. thầy cô ở ban ở Zehero đã cho em một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. Thank you Zehero team member give me thầy the thì very em kết nối được với cái đứa trẻ bên trong của em. I connect to my inner child. The last process I connect to my inner child. Em nhìn thấy được cái đứa bé bên trong của em thông qua cái con linh thú của bản thân mình. I saw my inner child through my animal spirit guide. Wow. Dạ. Bạn nhìn thấy ở đâu? Dạ, em khi mà em đi qua cái được cái con nói đi. Khi em đi qua cái tầng hầm nhá, với con linh thú dẫn đường thì em có nhìn thấy cái đứa bé của em. Đầu tiên thì nó rất là mặt nó không được vui lắm. At first, when I just go through the tunnel, I saw my inner child. The first time, the face is not very happy. Yes. Và sau đó chị nhìn thấy đứa trẻ bên trong của mình ở nơi nào? Dạ, em khi mà em đi con thú nó dẫn đường qua cái đường hầm ấy, thì em đã hình dung ra là
cái đứa trẻ của em nó như thế nào. Thì khi mà qua cái đường hầm đấy và có cái con thú dẫn đường đấy, thì em đầu tiên là em nhìn thấy cái đứa trẻ của em thì nó rất là nó không vui. Nhưng mà khi mà thầy dẫn cái quy trình thiền ấy, và em cảm nhận là em khi mà em ôm cái đứa bé vào lòng ấy, và em kết nối bằng cả trái tim và linh hồn của em, thì em cảm thấy là có một cái sự kết nối rất là sâu sắc, và có một cái năng lượng gì đấy nó rất là bình an. Yes, Đứa bé của em nó bắt đầu I, cười. I see a little bit of the phase of inner child when I go through the tunnel, and during the meditation, when I hold the inner child, I open my heart, I can feel the inner child. Wow. With the spirit, animal spirit guide. Chữa lành mình, em theo dõi rất là nhiều các cái bài giảng cũng như là các cái cuốn sách của thầy, thì em cũng đã có cái sự kết nối trước rồi, cho nên là cái việc mà vào cái quy trình thiền này của thầy thì đối với em nó rất là đơn giản. I already reading some book and watching some video clip about you, and you already teaching for the last few weeks. So for me today it's easy to connect with my inner child. Thank you very much. Cảm ơn chị. Chị có thể mời một bạn. Mình nhìn thấy trong mắt. Đây là con linh thú mà dẫn đường của em. Đấy là một con cún nhỏ rất là xinh, đáng yêu. Cún nhỏ hả? Em nhìn thấy cái đứa bé của em. Em nhìn thấy cái đứa bé của em nó mặc một bộ váy rất là lộng lẫy, rất là đẹp. Cái linh thú của chị sau đấy thì nó cười rất là vui, và khi mà em ôm nó thì em có một cái cảm giác bình an đến lạ thường. Yes. Chị ơi, cái con linh thú của chị là con chó con hả? Nó rất là tuyệt vời. Con thú của em là một con thú. Okay. My animal spirit guide is a tiny puppy. Okay, tiny puppy. Yeah. Wow, Cảm ơn chị. Thank you. And It's a golden retriever. Golden retriever. I can see the joy in your face. So much joy. Bây giờ thầy có nhìn thấy cái niềm vui ở trên gương mặt của chị. Cảm ơn chị rất nhiều. Chị vui, đội ở bên dưới có thể vui lòng mời một chị khác đến, một anh hoặc một chị nào khác đến chia sẻ thêm một lần nữa một cái trải nghiệm nữa được không ạ? Xin cảm ơn và biết ơn chị rất nhiều. Cảm ơn thầy. Thank you. Okay. Thêm một bạn nữa đi ạ. Ai nào? Đây là cái cơ hội rất là tuyệt vời, bởi vì thầy rất là bận các anh chị. Mạnh dạn lên nào các anh. Long à, đây Long đây. That's wonderful. So many friends. Tuyệt vời quá ha, rất là nhiều bạn đang ngồi học ở đây. Cái trải nghiệm vừa qua của các anh chị trong lớp học như thế nào ạ? Chỗ này với thầy thích chỗ này. Đấy, em hỏi thầy xem. Yes, yeah, mời anh. That's very good. Oh, Buddha's picture is so wonderful. Đẹp quá. Cái bức hình của Đức Phật thiệt là đẹp, thật là tuyệt vời. Mời anh. Thank you, Dr. Newton. Anh ơi, nói lớn lên em không nghe được. Để cái micro gần ảnh đi. Cảm ơn Dr. Newton đã chia sẻ và hướng dẫn dành cho các anh chị trong buổi Zoom ngày hôm nay. Thank you, Dr. Newton, for all the teaching on the Zoom today. And thank you, Zahero. Cái quy trình thì em thực sự là em ban đầu thì em có nhìn rõ rằng là cái đứa trẻ bên trong của em là một cái bạn nhỏ, một cái bạn cũng gọi sao nhỉ, rất là cô đơn. My inner child is very lonely. Rất là lạc lõng. Và sau đó thì em nhìn thấy con linh vật là một con chó mà em rất là yêu quý trước đây. And my animal spirit. Sau đó thì vào đường hầm xong thì em lại không nhìn thấy nữa. Em không nhìn nữa và em không kết nối được. And after that, I couldn't connect with giống như mình the rất là inner child. Or maybe you so well, so good, and I fall asleep. I see my inner child, I see my animal spirits guide, but when during the meditation, maybe I fell asleep. But you know, now look at my face. I'm so happy. Wow, wonderful.
I can see that you tuyệt are vời. so happy, you're smiling. Thầy có thể là thấy là bây giờ anh đang cười, thì có nghĩa là cái quy trình vừa rồi không ít thì nhiều, không bổ chiều ngang cũng bổ chiều dọc đối với anh. Biết ơn anh đấy. Your inner child is in your heart now. Inner child của anh bây giờ á, đang ở trong trái tim của anh, đúng rồi đó. Có một vài anh chị mà khi mà vào quy trình mà nếu mà các anh chị nằm á, thì sẽ rất là dễ dàng đi vào giấc ngủ, và thực ra điều đó cũng tốt, bởi vì vô thức của các anh chị nó đang làm việc với những cái lời hướng dẫn của thầy. Cho nên là inner child của anh bây giờ đang quay trở về, và với những cái tài năng You will not feel lonely again. You will anh not feel không lonely. có còn, thầy nói là anh bây giờ đang không có còn cảm thấy cô đơn nữa đâu, lúc nào cũng có nhiều bạn bè ở xung quanh mình. Yes, yes. I thank you for sharing this experience. Cảm ơn anh đã chia sẻ cái trải nghiệm vừa rồi của mình, thật là tuyệt vời. And hello Louis, wonderful. Hello, Louis. Hello Miss Louis, that's really wonderful, Xin chào wonderful. Louis, thật là tuyệt vời. Thank you so much. Xin biết ơn thầy. Thank you Dr. Newton. Mỗi lần con được vào quy trình của thầy thì đều tìm được thêm một đứa trẻ mới. Oh, every time I go through the meditation with you, I saw my new inner child. Every time a new inner child. Và lần này vô cùng vi diệu là con It's tìm so lại đứa trẻ wonderful. 13 It's so tuổi. amazing today. My inner child today is 13 years old. A teenager boy. Yeah. Yes, cậu đấy đang rất là cô đơn và khi đang đi chăn trâu ạ. Oh, my inner child 13 years old feel lonely and he đi chăn trâu là gì? Tự nhiên giờ nói Baby the inner child with the buffalo on the field. In the field. Đâu In the ở field. thì anh đang chăn trâu ở ngay cạnh rock, tức là ngay cạnh khối đá ở bờ đê. Oh, my inner child with the buffalo. Có rõ ràng là không bờ đê á. The field. So at this time I was fitting my baby at the rocky place nearby the river bank. At my Nearby the river bank. Wow. Many rocky place. And linh dịch ngược lại nhé. And at this time I was reading a book. Lúc đó anh đang đọc một quyển sách, và cái quyển sách đấy có tên là and the title of the book that is Blind to Heaven, trên đường mù của gì Thu Hương. Yes. The inner child reading the book. The book title is The Blind Heaven. Okay. The writer that is Dương Thu Hương, the same family with me, Dương Thu Hương. Yes. Excellent. Talking about very sad story. It's a very sad story. Future. Yes. Linh dịch cho cả nhà. Dịch ngược lại ạ. Em dịch tiếng Việt hả? Yes. Okay. Dịch tiếng Việt cho cả nhà. Yeah. The book written by Dương Thu Hương, writer, and contained a book about very sad future of Vietnam and many generations. Quyển sách mà cái cô Dương Thu Hương viết á, nó có nội dung rất là buồn về cái tương lai của Việt Nam hả? Yes. And I was very sad at this time. And yes, I get back my time there. Yes. Trở về cái thời gian đó. I saw the child so lonely. Tôi thấy đứa trẻ bên trong của mình rất là cô đơn. Yes. And I didn't understand this time up to now, but before the process only. Không nghe rõ, như cái micro nó ở xa Louis Dương quá, em nghe không rõ. Kể từ khi mà anh đọc cái cuốn sách Thương Mừng của đấy thì cái kiến thức của anh nó rất là vẫn nhớ đến tận bây giờ. Khi cái quy trình thầy đưa vào á, thì đứa trẻ đấy thì thầy mới thấy rằng mình có những cái nỗi buồn từ đấy đến lúc mà ảnh hưởng bởi quyển sách, cái nội dung Dương Thu Hương. Yes, và cái nội dung nói rất là buồn, nên nhiều khi anh mất tập trung và cũng có khi là giảm cái nghị lực trong sống cho đến nay. It means that in the time he go back to see his inner child, that time with the buffalo, he reading the book, and the book, the content of the book is very sad. So then he carried that sadness until now, sometime in his lifetime. Yeah.
Yes, and after the process, yes, I got back my inner child Sau khi quy trình were đã diễn 13 ra, years. Yes, tôi đã quay về thời thơ ấu của mình. Lúc đó tôi 13 tuổi. yes, I am immersed with him, arming in my heart, Tôi đã and with ôm cái đứa trẻ bên trong của tôi vào lòng, yêu thương đứa trẻ bên trong của tôi. yes, and warming up the mind, the bright mind. Yes. Wow. It's so wonderful, wonderful. Tuyệt vời quá. This is so beautiful. Thật The là hay. energy of a teenager, the 13-year-old teenager, Cái năng lượng của it's so beautiful because there's so much đứa trẻ of 13 energy tuổi. and power that exists in a teenager. Năng lượng của đứa trẻ 13 tuổi bây giờ đã quay trở lại với anh Louis Dương, rồi chúc mừng anh. Okay. So And thank you, Doctor, so I much. think you retrieve that energy, you retrieve the quality like joy, the joy returning back to you. Yes. Thầy nghĩ rằng là anh đã triệu hồi được cái năng lượng hoặc là cái tài năng của đứa trẻ bên trong 13 tuổi của anh vào cơ thể của anh, vào năng lượng của anh ngay bây giờ rồi. And also about the vision about the generations, how to pass it on to generations, the Và new là cái energy, tầm new nhìn, love. và một cái tầm nhìn, cái tình yêu mới, làm sao mà chuyển giao cái tình yêu đó cho những cái thế hệ tương lai. Yes. Because your inner child is reading that book. The essence of that book is so important. That's a message for you. Và bởi vì đứa trẻ bên trong của anh đang đọc quyển sách, và cái lời nhắn nhủ của quyển sách đó là về những cái thế hệ tương lai. Yes, beautiful. Yes. It's a beautiful, beautiful. Thanks for sharing, Miss Thật Louise. là hay. Cảm ơn anh Louis đã chia sẻ. Và các anh chị đồng ở lại thêm một vài phút nữa. Chị Hà bên công ty Zero sẽ có một vài cái thông tin rất là hay, rất là đặc biệt muốn chia sẻ với các anh chị. I think Thank you, Dr. Newton. I thank, and we'll end with what we say. Each one can share to the neighbor, to the friend, what you have, quality that of the inner child that came back to you. Whether it is happiness, smile, joy, trust, love, Nếu như mà peace. các bạn đang ngồi học cùng với nhau như vậy thì các anh chị có thể chia sẻ, nói chuyện với người bạn của mình là cái tài năng gì, cái kỹ thuật hoặc là cái niềm vui nào mà cái khi mà các anh chị triệu hồi lại được cái năng lượng đứa trẻ bên trong của mình đó, những cái Yes, Miss T. những cái cảm xúc tích cực nào mà các anh chị bây giờ đang có, và cũng có thể quay qua mình làm việc nhóm với nhau và chia sẻ cho người bạn kế bên của mình. Yes, Miss T, that's wonderful, wonderful. Hello Thủy, thank you, wonderful, tuyệt vời. Yes, thank you, Dr. Newton. Thank you. Dạ, cảm ơn. Cả nhà mình cùng chào thầy ạ. Thầy. Yes. Yes. Oh, that's wonderful, wonderful to see all of you. Yes, and today in the morning, I done a family constellation process. Lady, yeah, she come from Vũng Tàu. Oh, that's wonderful. Tough case. Very wonderful to see all of you, my dear friends. Thật là hay, thật là tuyệt vời, thật là vui khi mà gặp rất là nhiều các bạn ở trên màn ảnh camera hôm nay. Wow, vui quá. Yay. Yay. Thank you. Thank you. Cảm ơn. Hello, Newton. Hello. Thank you so much ạ. 1, 2, 3. Thank you so much. Cảm ơn. Thank you. We love you. We love you. Love you. Yes. Yeah. Wonderful, wonderful. Thank you so much. Thật là tuyệt vời. Cảm ơn các bạn, thật là sống động, thật là vui. Đúng là học với nhau thì rất là vui, đúng không ạ? Cho nên là nên đến một nơi nào đó học nhóm cùng với nhau. Yeah. We're very excited to waiting for you here, Dr. Newton. Wow. Oh, that's wonderful, wonderful. I can feel the joy of all of you. Ở bên Ấn Độ mà tôi cũng cảm thấy cái niềm vui mà mấy bạn gửi cho tôi, mấy bạn biết không? Gửi nữa đi.
I can feel. Wow, thật là tuyệt vời. Great, great, great. Yes, see you soon. See you soon. Dạ, hẹn gặp lại các bạn. Cảm ơn các anh chị trên Zoom. Mời các anh chị lắng nghe một vài chia sẻ của chị Hà. Thank you, Dr. Newton. Thank you very much. Thank you, Lynn, for translation. Dr. Let me now waiting for you, I think. Yes. Thank you, Lynn, for translation. It's my pleasure. Thank you very much. Bye bye. Thank you, Zihiro leaders. Cảm ơn các anh chị Zehero. Everyone say we love you again. People want you stay here always, Dr. Newton. They don't want to leave. Thank you. Wonderful, wonderful, wonderful. We'll see you all soon. See you all soon. Các bạn sớm nhất trong thời gian có thể. Yes. Hãy cầu nguyện và nhìn thấy Thầy đến đây với chúng ta. Yeah. Yes. Chắp tay cầu nguyện. Yes. We pray. Yes, We namaste. pray that Dr. Newton and Dr. Lassie come to Vietnam as soon as possible. Yes. We're waiting, excited for all your wisdom. We are looking forward to see you all. Thầy cô cũng rất là hào hứng, mong chờ, muốn gặp tất cả các anh chị mặt đối mặt ấy, chứ không phải là qua cái màn hình này đâu, rất là mong chờ. Phan cuồng, Phan hâm mộ. Oh, it's very touching moments for me. I have the tears of joy. Cảm xúc tại bây giờ thầy vui lắm phải không? Mà có một vài cái giọt nước mắt rơi lên đây nè, và giọt nước mắt của sự hạnh phúc. Cảm nhận được điều đó vì cái năng lượng mà các anh chị gửi đến cho thầy. Thật là tuyệt vời, biết ơn các anh chị. So happy. Happy. Thank you so much. Thank you. Thank you. I say bye bye for now. Yeah. Yes. Bây giờ em xin nhường lời lại cho chị Hà. Thank you very much, Dr. Newton. Thank I leave you. it with Miss Hà. She wonderful friend. Thank you. Yes, thank you. Thank you. Vâng, rất là biết ơn cô Linh đúng không ạ? Yes. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Yes. Các anh chị ơi, các anh chị có biết không? Các anh chị ở tầng 1 ạ. Các anh chị ở tầng 1 nhìn các anh chị vô cùng đẹp. Nhìn vô. Yes. We want to say You have so much energy, all of you. So much energy. Bye bye. Bye bye. Vâng.